Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Kính bạch thầy, kính thưa toàn thể đại chúng. Sáng hôm nay mình sẽ thực tập ngồi thiền trước khi mình bắt đầu lễ Hằng Tuần. Giờ đây mời đại chúng tìm cho mình một tư thế ngồi cho dễ chịu. Giữ lưng vừa thẳng. Hai bàn tay có thể chồng trên nhau để trong lòng chân hoặc để trên hai đầu gối. Mắt của mình có thể nhắm mắt lại, miệng khép lại và mỉm cười nhẹ và buông thư toàn thân. Dear respected Thai, dear noble community, this morning we'll be practicing sitting meditation before we start our Sunday service. We'd like to invite you to find yourself a comfortable posture. Make sure your back is upright, your shoulders relax. You may like to close your eyes. Keep a light smile on your face. And relax your whole body. Sau khi chúng ta chỉnh tư thế xong, bây giờ chúng ta chú tâm về hơi thở. Để ý những hơi thở ra vào. Khi mình thở vào, mình nhận biết đây là hơi thở vào. Khi mình thở ra, mình nhận biết đây là hơi thở ra. Vào, ra. Mình thở tự nhiên mà mình không cần dồn ép hơi thở. So once you establish your posture, bring all your attention to your breathing. Become aware of your in breath as you breathe in, and become aware of your out breath as you breathe out. In, out. There's no need to force or control our breathing. Breathe naturally. Mình ngồi như thế nào? Mình có sự bình an, tĩnh lặng và bất cứ suy nghĩ xen vào, mình không cần theo nó. Mình buông ra, trở lại với hơi thở, trở lại bản chính mình để mình chăm sóc thân tâm. Sit in such a way that there is peace, stillness. Where thoughts or sounds you may hear, you don't have to follow them. You can let them go. Come back to your breathing. Come back to yourself, so that you take care of both your body and your mind. Mình sẽ bắt đầu buổi ngồi thiền bằng 3 tiếng chuông. We'll begin the session with 3 sounds of the bell.
Thở vào, tôi biết tôi đang thở vào. Thở ra, tôi biết tôi đang thở ra. Vào, ra. Breathing in, I'm aware that I'm breathing in. Breathing out, I'm aware that I'm breathing out. In, out. Thở vào, tôi thấy tôi là hoa. Thở ra, tôi cảm thấy tươi mát. Là hoa, tươi mát. Breathing in, I see myself as a flower. Breathing out, I feel fresh. Flower, fresh. Thở vào, tôi thấy tôi là núi. Thở ra, tôi cảm thấy vững vàng. Là núi, vững vàng. Breathing in, I see myself as a mountain. Breathing out, I feel solid. Mountain, solid.
Thở vào, tôi trở nên không gian mênh mông. Thở ra, tôi cảm thấy tự do thanh thang. Không gian thanh thang. Breathing in, I see myself as space. Breathing out, I feel free. Space, freedom. Cảm ơn đại chúng. Mời đại chúng xả chân, xoa bóp. Please take some time to release and massage your legs. Xin nhắc nhở đại chúng, vì nào có cell phone, xin nhớ tắt cell phone hoặc chuyển qua chế độ room để miễn dự buổi lễ thanh tịnh và trang nghiêm. A reminder for those who have a cell phone, please make sure you have turned off your cell phone or you switched it to vibrate mode so that we keep the atmosphere of the ceremony serene. Thank you. Châm hương đông sông ngang mười phương, nguyện nguyện kinh đứng im từ vô lượng, cầu cầu xin chứng tâm thành chúng con.
đạo nhiệm màu đã lan truyền nơi cùng nơi, nhờ chân lý chúng sanh đều thoát luân hồi, đồng quy kinh quỳ dưới đại sen, dân hóa thơm tinh khiết màu thắm tươi cành, đại quang minh sáng huy hoàng trang nghiêm, ơn mười phương điều ngự hào quang an lành, nhiên đạo huyên chuyên soi khắp cùng quần sanh, phần đạo đồng cùng nhau tu tinh tấn mau viên thành. Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Xin cho khói trầm thơm kinh thành mây năm sắc, dâng lên khắp mười phương, cúng dường vô lượng Phật, vô lượng chư Bồ Tát cùng các thánh hiền tăng, nơi pháp giới dung thông kênh đài sen rực rỡ, nguyện làm kẻ đồng hành trên con đường giác ngộ. Xin mọi loài chúng sanh từ bỏ cõi lãng quên, theo đường giới định tuệ quay về trong tình thân. Chúng con kính dâng hương lên Bụt và chư vị Bồ Tát. Hôm nay ngày 3 tháng 9 năm 2023, đệ tử chúng con cùng đối Phật tiền, thành tâm vung tụng kính văn kỳ nguyện, kỳ an thế giới hòa bình, thiên tai hạn dịch thải tiêu trừ, nhà nhà ấm no, mọi người được bình an lợi lạc. Lại xin nguyện hồi hướng công đức siêu tiên chư vị hương linh phạm trọng chức pháp danh thiện danh, Hồ Đăng Vô pháp danh Giáp Tình, nguyện thị hành pháp danh Diệu Huệ, Hồ Hoàng Thắng pháp danh Tâm Phước, Phương Thị tên Vũ Văn, Mạnh Thuần nguyện vô danh Thái Văn Đầy, nguyện Hoàng Sáng pháp danh Đức Quang Minh, Nhiêu Học Huỳnh Hứa Thị Tứ Nhiêu Thâm, nguyện thị Mỹ Lệ pháp danh Quán Hương, Võ Văn Quýnh Bằng Ngọc Tường, nguyện Hàng Bí Tơ Chú Liên, Hề Đăng Khoa Richard Khứa Văn, Bé pháp danh Thiện Tâm Lê Thượng, Nguyễn Văn Hồng, Trần Thị Hên, Nguyễn Hồng Giang, Dư Phú Duy Thị Mùi, Quỳnh Thị Hường, Trang Kim Trang Liên pháp danh Tịnh Đài, Trần Văn Năm pháp danh Tâm Lực, Trịnh Quang Vinh Lê Tô Hà, Trương Thị Ngọc Sương, Trần Khảo Nhân Mai Ngọc Thúy pháp danh Tự An Bình, Nguyễn Văn Ân pháp danh Đức Trà, Lê Phước Ân, Trần Thị Huệ,
Lũ lan lâm kim búp lâm công vào lơ ri, cùng chư linh quy ký tự nguyện tất cả chư hương linh nương nhờ Phật lực ơn pháp thánh tăng. Giờ phút này đây trở về đạo tràng thịnh pháp, nghe kinh tội diệt tiêu trừ siêu sanh tịnh độ. Phổ nguyện mấy pháp tâm nhuận bồ đề tâm tăng trưởng, mấy lành che mát quyền não tiêu tan. Nguyện tiêu tội nghiệp đã quá mất, còn điều lợi sinh nguyện làm phước lành sanh tới già trẻ đồng nương. Pháp giới âm dương điệu thành Phật đạo. Nam mô hương cúng dường Bồ Tát Ma Tát. Sáng quý nợ đại giang, ngộ hào quang chiếu rạng mười phương. Trí tuệ vượt tầm pháp giới, từ bi thâm nhuận non sông. Vừa thấy dung nhan điều ngự trăm ngàn, phiền não sạch không. Hướng về tán dương công đức, tinh chuyên đạo nghiệp vun trồng. Chi tâm đảnh lễ Nam mô tầng hư không biến pháp giới, qua hiện vị lai. Thọ phương chư Phật tôn pháp hiền thánh tăng, thường trú tam bảo. Chí tâm đảnh lễ Nam mô Ta Bà Giáo Chủ, điều ngự Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Long Hoa Giáo Chủ Di Lạc Tôn Phật, Đại Trí Văn Thù Sư Lợi Bồ Tát, Đại Hạnh Phổ Hiền Bồ Tát, Hộ Pháp Chư Tôn Bồ Tát, Linh Sơn Hội Thượng Phật Bồ Tát. Chí tâm đảnh lễ Nam mô Tây phương cực lạc thế giới, đại từ đại bi A Di Đà Phật. Đại bi quang thế âm Bồ Tát, đại thế chí Bồ Tát, đại nguyện địa tạng vương Bồ Tát, thánh tịnh đại hải chúng Bồ Tát. Kính mời đại chúng đồng an tọa. Please sit down. Kính mời đại chúng mở kinh trang số 4. Open the Trinity Book on page 4.
Nam mô Tassa Bhagavato Arahato Samma Sambuddhassa. Nam mô Tassa Bhagavato Arahato Samma Sambuddhassa. Nam mô Tassa Bhagavato Arahato Samma Sambuddhassa. The Dhamma is deep and lovely. We now have a chance to see, study, and to practice it. We vow to realize its true meaning. Nam mô Đức Bổn Sư Bổn Thích Ca Mâu Ni. Nam mô Đức Bổn Sư Bổn Thích Ca Mâu Ni. Nam mô Đức Bổn Sư Bổn Thích Ca Mâu Ni. Pháp Bổn cao siêu màu niệm cơ duyên ấy được thọ trì sinh nguyện đi và hiện tuệ tinh thông giáo nghĩa huyền vi kinh tinh yêu ba nhà ba la mật đa. Bồ Tát quán tự tại khi quán chiếu thâm sâu ba nhà ba la mật tương diệu pháp chi độ bọn soi đây năm quần đều không có tự tánh tự chứa điều ấy xong ngài vừa thoát tất cả mọi khổ đau ách nạn. Nghe đây xá lợi tử sanh chẳng khác gì không, không chẳng khác gì sanh. Xa chính thực là không, không chính thực là sanh. Còn lại vô thuở kia cũng đều như vậy cả. Xá lợi tử nghe đây thể mọi pháp đều không, không sanh cũng không diệt, không nhớ cũng không sanh, không tên cũng không bước. Cho nên trong tánh không, không có sanh thọ tưởng, cũng không có hành thức, không có nhà nhị tỳ địa thân ý sao cảnh, không có sắc thanh hương vì xung pháp sao trần, không có 18 giới tự nhãn định ý thức, không hề có vô minh, không có hết vô minh, cho đến không lão tử cũng không
xa lìa mọi niên đạo, đạm niết bàn tuyệt đối. Chư Phật trong ba đời ấy, diệu pháp chí độ, bát nhã ba la mật, nên đã vô thượng giác. Vậy nên phải biết rằng bát nhã ba la mật là linh chú đại thần, là linh chú đại minh, là linh chú vô thượng, là linh chú tuyệt tịnh, là chân lý bất vọng, có năng lực tiêu trừ tất cả mọi khổ nạn. Cho nên tôi muốn thuyết câu thần chú trí độ, bát nhã ba la mật, nói sơ tương Bồ Tát liên động thần chú rằng ga đê ba ra sang ga đê bồ đề sa ga đê ba ra sang ga đê bồ đề sa ga đê ba ra sang ga đê bồ đề sa. Kính mời đại chúng đồng lắng nghe kinh diệt trừ phiền giận. Đây là những điều tôi đã được nghe hồi bụt còn cư trú trong tu viện cấp cô độc rừng Thắng Lâm tại thành Xá Vệ. Hôm ấy tôn giả Xá Lợi Phất nói với các vị khất sĩ: Này các bạn đồng tu, hôm nay tôi muốn chia sẻ với các vị về 5 phương pháp diệt trừ phiền giận. Xin các bạn lắng nghe và chiêm nghiệm. Các vị khất sĩ vâng lời và lắng nghe. Tôn giả Xá Lợi Phất nói: 5 phương pháp diệt trừ phiền giận ấy là những phương pháp nào? Đây là phương pháp thứ nhất. Này các bạn, nếu có một ai đó mà hành động không dễ thương, nhưng lời nói lại dễ thương, thì nếu là kẻ trí mà mình lại sinh tâm phiền giận người đó, thì mình phải nên biết cách quán chiếu để trừ bỏ phiền giận ấy đi. Này các bạn tu, ví dụ có một vị khất sĩ tu theo hành A Lan Nhã, ưa mặc y phấn tạo. Một hôm đi qua một đống rác bẩn có phân, nước tiểu, nước mủ và các thứ dơ giấy khác. Trông thấy một tấm vải còn lành lặn, vị ấy dùng tay trái cầm miếng vải lên và lấy tay phải căng nó ra. Thấy miếng vải chưa bị rách thủng và cũng không bị phân, nước tiểu, nước mủ và các chất dơ bẩn khác dính vào, vị ấy liền xếp miếng vải lại, cất lấy, đem về nhà để giặt sạch và may chung với các tấm vải khác làm y phấn tạo. Cũng như thế, này các bạn tu, khi có một người mà hành động không dễ thương nhưng lời nói còn dễ thương, thì ta hãy đừng để tâm nghĩ tới hành động của người ấy, mà chỉ nên chú ý tới lời nói dễ thương của người ấy, để có thể dứt trừ sự phiền giận của mình. Người có chí phải nên thực tập như vậy. Đây là phương pháp thứ hai. Này các bạn, nếu có một ai đó mà lời nói không dễ thương nhưng hành động lại dễ thương, thì nếu là kẻ trí mà mình lại sinh tâm phiền giận người đó, thì mình phải biết cách quán chiếu để trừ bỏ phiền giận ấy đi. Này các bạn tu, ví dụ cách một thôn xóm không xa có một hồ nước sâu, nhưng mặt nước lại bị rêu cỏ che lấp. Lúc bấy giờ có một người đi tới gần hồ, tự thân đang bị sự đói khát và nóng bức hành hạ. Người ấy cởi áo để trên bờ hồ, nhảy xuống dùng hai cánh tay khoác rêu cỏ ra,
và khoan khoái mặc tình tắm rửa và uống nước mát dưới hồ. Cũng như thế, này các bạn tu, khi có một người mà lời nói không dễ thương nhưng hành động lại dễ thương, thì ta hãy đừng để tâm nghĩ tới lời nói của người ấy, mà chỉ nên chú ý tới hành động dễ thương của người ấy thôi, để có thể dứt trừ sự phiền giận của mình. Người có chí phải nên thực tập như vậy. Đây là phương pháp thứ ba. Này các bạn, nếu có một ai đó mà hành động không dễ thương, lời nói không dễ thương, nhưng trong tâm vẫn còn có chút dễ thương, thì nếu là kẻ trí mà mình lại sinh tâm phiền giận người đó, thì mình phải nên tìm cách quán chiếu để trừ bỏ cái phiền giận ấy đi. Này các bạn tu, ví dụ có một người đi tới một ngã tư kia, kiệt sức khát nước, thiếu thốn, nóng bức và phiền muộn. Tại ngã tư ấy có một vết chân châu, trong ấy còn đọng lại một ít nước mưa. Vị này nghĩ mặc dù nước trong vết chân châu ở ngã tư đường này rất ít, nhưng nếu ta dùng hai tay hay lá cây để lấy thì sẽ có thể làm cho nó đục ngầu lên và sẽ không uống được. Do đó sẽ không thể trừ bỏ được sự khát nước, thiếu thốn, nóng bức và phiền muộn trong ta. Vì vậy ta hãy quỳ xuống, tay và đầu gối áp sát đất, dùng miệng mà uống nước trực tiếp. Người ấy liền quỳ dài xuống, tay và đầu gối áp sát đất, đưa miệng vào lỗ chân châu mà uống. Cũng vậy, này các bạn tu, khi thấy một ai đó mà hành động không dễ thương và lời nói cũng không dễ thương, nhưng trong tâm vẫn còn có chút ít sự dễ thương, thì ta hãy đừng nên để tâm nghĩ tới hành động và lời nói của người ấy, mà hãy nên chú ý tới cái chút ít sự dễ thương còn có trong tâm người ấy thôi, để có thể dứt trừ được sự phiền giận của mình. Người có chí phải nên thực tập như vậy. Đây là phương pháp thứ tư. Này các bạn, nếu có một ai đó mà hành động không dễ thương, lời nói không dễ thương, mà trong tâm cũng không còn lại chút ít gì gọi là dễ thương, thì nếu là kẻ trí mà mình lại sinh tâm phiền giận kẻ đó, thì mình phải nên tìm cách quán chiếu để trừ bỏ cái phiền giận ấy đi. Này các bạn tu, ví dụ như có một kẻ đi xa trên con đường dài, nửa đường bị bệnh, khốn đốn, héo hắt, cô độc, không bạn đồng hành. Thôn xóm phía sau đã lìa bỏ lâu rồi, mà thôn xóm phía trước cũng còn cách đó rất xa. Người đó đang lâm vào tình trạng tuyệt vọng, biết mình sẽ chết ở dọc đường. Trong lúc ấy có một người khác đi tới, thấy được tình trạng này liền ra tay cứu giúp. Người ấy dìu người kia tới được thôn ấp phía trước, chăm sóc chữa trị và chu toàn cho về cả mặt thuốc thang và thực phẩm. Nhờ sự giúp đỡ ấy mà người kia thoát nạn. Sở dĩ người kia thoát nạn đó là nhờ ở lòng thương xót và lân mẫn của người này. Cũng như thế, này các bạn tu, khi thấy một ai đó mà hành động không dễ thương, lời nói không dễ thương, mà trong tâm cũng không còn lại một cái gì có thể gọi là dễ thương hết, thì ta phải phát khởi tâm niệm này. Một người mà hành động không dễ thương, lời nói không dễ thương, mà tâm ý cũng không dễ thương, là một người rất đau khổ. Người ấy chắc chắn đang đi về nẻo đường xấu ác cực kỳ. Nếu không gặp được thiện tri thức, thì người ấy sẽ không có cơ hội chuyển hóa và đi về các nẻo đường hạnh phúc. Nghĩ như thế, ta mở được lòng thương xót và lân mẫn, diệt trừ được sự phiền giận của ta và giúp được cho kẻ kia. Người có chí phải nên thực tập như thế. Đây là phương pháp thứ năm. Này các bạn, nếu có một ai đó mà hành động dễ thương, lời nói cũng dễ thương, mà tâm ý cũng dễ thương, thì nếu là kẻ trí mà mình lại sinh tâm phiền giận hoặc ganh ghét với kẻ đó,
thì mình phải nên tìm cách quán chiếu để trừ bỏ cái phiền giận ấy đi. Này các bạn tu, ví dụ cách ngoài thôn xóm không xa có một cái hồ thật đẹp. Nước hồ đã trong lại ngọt, đáy hồ sâu mà bằng phẳng. Bờ hồ đầy đặn, cỏ xanh mọc sát quanh hồ, bốn phía cây cối xanh tươi cho nhiều bóng mát. Có một kẻ đi tới bên bờ hồ, khát nước phiền muộn, nóng bức mồ hôi nhễ nhại. Người ấy cởi áo để trên bờ hồ, nhảy xuống khoan khoái mặc tình tắm rửa và uống nước. Tất cả những nóng bức, khát nước và phiền muộn của mình đồng thời tiêu tán hết. Cũng vậy, này các bạn tu, khi thấy một người mà hành động dễ thương, lời nói dễ thương mà tâm địa cũng dễ thương, thì ta hãy nên nhận diện tất cả những cái dễ thương của người ấy về cả ba mặt thân khẩu và ý, mà đừng để sự phiền giận và ganh ghét xâm chiếm nơi ta. Nếu không biết sống hạnh phúc với một người tươi mát như thế, thì mình không phải là một người có trí tuệ. Này các bạn tu, tôi đã chia sẻ với quý vị về 5 phương pháp dứt trừ sự phiền giận. Sau khi nghe tôn giả Xá Lợi Phất nói, các vị khất sĩ vui mừng tiếp nhận và hành trì theo. Dear Noble Community, let's listen to the discourse on the 5 ways of putting an end to anger. I heard these words of the Buddha one time when he was staying in the Anathapindika monastery in the Jeta Grove near the town of Shravasti. One day, the Venerable Shariputra said to the monks, "Friends, today I want to share with you 5 ways of putting an end to anger. Please listen carefully and put into practice what I teach." The bhikkhus agreed and listened carefully. The Venerable Shariputra then said, "What are these 5 ways of putting an end to anger?" This is the first way, my friends. If there is someone whose bodily actions are not kind, but whose words are kind, if you feel anger towards that person, but you are wise, you will know how to meditate in order to put an end to your anger. My friends, say there is a bhikkhu practicing asceticism who wears a patchwork robe. One day, he is going past a garbage pile filled with excrement, urine, mucus, and many other filthy things, and he sees in the pile one piece of cloth still intact. Using his left hand, he picks up the piece of cloth and he takes the other end and stretches it out with his right hand. He observes that this piece of cloth is not torn and has not been stained by excrement, urine, sputum, or other kinds of filth. So he folds it and puts it away to take home, washes it and sews it back into his patchwork robe. My friends, if you're wise, when someone's bodily actions are not kind, but his words are kind, you should not pay attention to his unkind bodily actions, but only be attentive to his kind words. This will help you put an end to your anger. My friends, this is the second method. If you become angry with someone whose words are not kind, but whose bodily actions are kind, if you are wise, you will know how to meditate in order to put an end to your anger. My friends, say that not far from the village there is a deep lake, and the surface of that lake is covered with algae and grass. There is someone who comes near that lake who is very thirsty, suffering greatly from the heat. He takes off his clothes, jumps into the water, and using his hands to clear away the algae and grass, enjoys bathing and drinking the cool water of the lake. It is the same, my friends, with someone whose words are not kind, but whose bodily actions are kind. Do not pay attention to that person's words. Only be attentive to his bodily actions in order to be able to put an end to your anger. Someone who is wise should practice in this way. Here is the third method, my friends. If there is someone whose bodily actions and words are not kind, but who still has a little kindness in his heart, if you feel anger towards that person and are wise, you will know how to meditate to put an end to your anger. My friends, say there is someone going to a crossroads,
She is weak, thirsty, poor, hot, deprived, and full of sorrow. When she arrives at the crossroads, she sees a buffalo's footprint with a little stagnant rainwater in it. She thinks to herself, there is very little water in this buffalo's footprint. If I use my hand or a leaf to scoop it up, I will stir it up and it will become muddy and undrinkable. Therefore, I will have to kneel down with my arms and knees on the earth, put my lips right to the water, and drink it directly. Straight away, she does just that. My friends, when you see someone whose bodily actions and words are not kind, but where there is still a little kindness in her heart, do not pay attention to her actions and words, but to the little kindness that is in her heart, so that you may put an end to your anger. Someone who is wise should practice in that way. This is the fourth method, my friends. If there is someone whose words and bodily actions are not kind, and in whose heart there is nothing that can be called kindness, if you are angry with that person and you are wise, you will know how to meditate in order to put an end to your anger. My friends, suppose there is someone on a long journey who falls sick. He is alone, completely exhausted, and not near any village. He falls into despair, knowing that he will die before completing his journey. If at that point someone comes along and sees this man's situation, she immediately takes the man's hand and leads him to the next village, where she takes care of him, treats his illness, and makes sure he has everything he needs by way of clothes, medicine, and food. Because of this compassion and loving kindness, the man's life is saved. Just so, my friends, when you see someone whose words and bodily actions are not kind, and in whose heart there is nothing that can be called kindness, give rise to the thought, someone whose words and bodily actions are not kind, and in whose heart is nothing that can be called kindness, is someone who is undergoing great suffering. Unless he meets a good spiritual friend, there will be no chance for him to transform and go to realms of happiness. Thinking like this, you will be able to open your heart with love and compassion towards that person. You will be able to put an end to your anger and help that person. Someone who is wise should practice like this. My friends, this is the fifth method. If there is someone whose bodily actions are kind, whose words are kind, and whose mind is also kind, if you are angry with that person and you are wise, you will know how to meditate in order to put an end to your anger. My friends, suppose that not far from that village there is a very beautiful lake. The water in the lake is clear and sweet. The bed of the lake is even. The banks of the lake are lush with green grass, and all around the lake beautiful fresh trees give shade. Someone who is thirsty, suffering from heat, whose body is covered in sweat, comes to the lake, takes off his clothes, leaves them on the shore, jumps down into the water, and finds great comfort and enjoyment in drinking and bathing in the pure water. His heat, thirst, and suffering disappear immediately. In the same way, my friends, when you see someone whose bodily actions are kind, whose words are kind, and whose mind is also kind, give your attention to all his kindness of body, speech, and mind. And do not allow anger or jealousy to overwhelm you. If you do not know how to live happily with someone who is as fresh as that, you cannot be called someone who has wisdom. My dear friends, I have shared with you the 5 ways to put an end to anger. When the bhikkhus heard the Venerable Shariputra's words, they were happy to receive them and put them into practice. Open the chanting book on page 13. Kính mời đại chúng mở trang số 13, hướng về kính lạy. Hướng về kính lạy đứng như lai hải đã chiếu soi biển trần hồ xin đứng từ bi sáng thương nghiêm thọ chúng con
trong khổ nạn, một giờ mà kinh hãi biết rằng dù đã quay đầu nhìn lại vẫn thấy là bơ giá còn xa, mãi thấy trong cõi ta bà đâu cũng có cánh tay đứng từ bi cứu độ. Ở nơi chúng có một lòng nguyện quay về nương tựa, nguyện xưa là đệ tử như lai, họ như thân tâm quỳ dưới phân đài, buông bỏ trần tâm một lòng quy kính, xin tiến nhờ diệu pháp tinh chuyên tu học mỗi ngày, nuôi giới định lớn lên quả bồ đề một mai thành tu. Chúng con cầu hồng ân thiên ngài che chở, cúi xin bổn pháp và tăng son thương. Chúng con biết rõ tự thân hiện chứng còn nạn, phước đức còn mong manh, chỉ gia vẫn thường hay sai lầm, tuệ căn vẫn còn chưa vững chãi, nhớ tâm nhiễm vô còn dễ phá khởi, vẫn tư tu chưa thực sự vững bền. Giờ phút này ngưỡng vọng tại xem nam vong cùng nhau xuống, mong lương tự mở rộng. Chúng con xin trải hết lòng ra, đệ tử chúng con từ muôn kiếp xa xưa, vì không nhờ diện được bản tâm thanh tịnh, nên đã chạy theo trần cảnh ba nghiệp nhiều âu đáng trong tham ái mê mờ, ghé hờn giận. Nay nhờ Chúa đại hạnh của vang tinh mộng, quyết một lòng làm mới thân tâm, bao nhiêu tội ác lỡ lầm, nguyện xin hoàn toàn gột sạch. Chúng con giờ phút này thấy lòng nguyện sâu dày, xa lìa tầm khi cũ, xuống tới về nương tựa tấm thân. Xin buồn đưa cánh tay ân cần, từ bi thân thờ, nguyện trong khi thiền tâm, nguyện những lúc phát đàm
trong ba cõi, ra vào tự tại quá độ mọi loài, không bỏ một ai, tất cả đều đưa lên bờ không thối chuyển. Thế giới vô tận nghiệp và phiền não, điều cùng vô tận, nguyện con cùng thế sẽ là vô tận. Con nay xin lại buồn phán nguyện tu trì công đức, chia sẻ với muôn loài hữu tình, để báo được trọn vẹn bốn ơn và giao qua khắp nơi trong ba cõi. Xin nguyện cùng tất cả mọi loài chúng sanh hoàn thành tuệ giác lớn. Kính mời đại chúng mở kinh trang số 22. Open the 20th book on page 22. Nguyện ngày an lành thêm an lành, ngày đêm sau tới điều an lành trong mỗi giây mỗi phút, cầu ơn tam bảo luôn che chở. Nam mô Đức Bồ Tát Tiêu Thái Giác Kia Tường. Nam mô Đức Bồ Tát Tiêu Thái Giác Kia Tường. Nam mô Đức Bồ Tát Tiêu Thái Giác Kia Tường. Con về nương tựa Phật, người đưa đường chỉ lối cho con trong cuộc đời. Con về nương tựa Pháp, con đường của tình thương và sự hiểu biết. Con về nương tựa Tăng, đoàn thể của những người nguyện sống cuộc đời tình thương, chỉ tụng kinh tâm diệu, tạo công đức vô biên, để tự sinh hồi hướng cho chúng sanh mọi miền. Pháp môn xin nguyện hồng nghe xin nguyện đàn, phiền não xin nguyện đoạn, quả phận xin chân đến. Mời đại chúng xả trương xoa bóp. Please take some time to release and massage your legs. In gratitude to our parents who have given this life, our country that keeps us safe, we bow deeply to the three jewels in the 10 directions. Đệ tử chúng con mang ơn cha mẹ sanh thành quân dân bảo hộ, cúi đầu kính lễ tam bảo thường trụ trong mười phương. In gratitude to our teachers and friends who have supported us on this path,
We bow deeply to the three jewels in the 10 directions. Đệ tử chúng con mang ơn sư trưởng giáo huấn cùng các bậc thiện trí thức Đà Ta thành cho. Cúi đầu kính lễ tam bảo thường trú trong mười phương. In gratitude to all living beings in the plants, animals, and mineral worlds, we bow deeply to the three jewels in the 10 directions. Đệ tử chúng con mang ơn mọi loài chúng sanh, cây cỏ cầm thú và đất đá. Cúi đầu kính lễ tam bảo thường trụ trong mười phương. Dạ, kính mời đại chúng an tọa. Please be seated. Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Kính bạch thầy, kính thưa toàn thể đại chúng. Sáng hôm nay cũng có cơ hội chia sẻ bằng tiếng Anh cho các bạn trẻ trong khoảng 20 phút. Thì trước khi bắt đầu chia sẻ, kính mời đại chúng mình chắp tay để mình niệm Phật. Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Dear respected Thai, dear noble community, good morning everyone. Today is September 3rd in the year 2023. We're in the Trúc Lâm Monastery having our regular Sunday service. How's everyone doing today? I believe that this week you'll be enjoying a long weekend, and so I'm sure that many of us have some plans. For many of us will be spending our time with our family, going somewhere, or maybe you may be enjoying staying home. And as I know that in this week, many of our young friends are going back to school, and so I wish all of you succeed in wherever you're studying, and also have a great long weekend. And today, I have the opportunity to share to the community. And it's been a while since I've had the chance to see every one of you and to also stand up here to give a sharing. And in this past summer, the monastery has been very busy with the retreats, and as well, still a few of us monastics are traveling to give up, to offer retreats, to offer talks. And today, I'd like to continue on where we left off of the 14 mindfulness trainings. And today we are talking about the 10 mindfulness training, which is protecting and nourishing the Sangha. Many of you have heard the term Sangha. And in Buddhism, we have the three jewels that we refer to. When you see the Buddha, the statue, that is the first jewel. That is the Buddha. He is the teacher. The second jewel is the Dharma. What is the Dharma? The Dharma is the teachings from the Buddha.
And finally, the third jewel is the Sangha, which is the community that lives in harmony and awareness. All three together are what we call the triple gems, or the three jewels, or the three refuges. Many practitioners who have taken the 5 mindfulness trainings, before you take the mindfulness trainings, you have to make sure that you have to take refuge in the 3 jewels to become the student of the Buddha. And when we realize the 3 jewels, they are very important in Buddhism. We always have to have all 3 together. Without the Buddha, we wouldn't have a teacher to teach us the teachings. And without the Sangha, the Buddha wouldn't have anyone to teach you to. And so we rely on all these 3 things. Without you being here today, we wouldn't have a session like this. We wouldn't have a chanting. We wouldn't have a talk. But all of you coming together through your family, your friends, or people who come to the temple daily, you dedicate the time to nourish your practice, to nourish your mindfulness. Through what? Through chanting, through meditation, through listening to Dharma talk. And all these 3 things, the triple gems, are being used right now. When you come to the temple, you may see your parents bow to the Buddha 3 times. And that also means paying refuge to the 3 jewels, to the Buddha, to the Dharma, and to the Sangha. A Sangha is a community that lives in harmony and awareness. A Sangha does not have to be in the temple like this. Your Sangha can be in your family, a group of friends, your meditation group, your mindfulness group. As long as there's a group that you are together, that love each other, that understand each other, that is a Sangha. If we were to really define the term Sangha in the Buddhist terms, then it would consist of 4 monastics, 4 monks, in order to be truly called a Sangha. But however, in today's day, we can also widen our perspective of the Sangha. It doesn't have to consist of 4 monks. It can consist of 4 people, 4 practitioners, or more than just 4. The aim of the Sangha is to nourish or bring the community to the essence of the practice. And in this 10th mindfulness training, as I'm about to read, we learn how to protect and nourish the Sangha in such a way that there is harmony, there is awareness. So let's listen to this mindfulness training. Aware that the essence and the aim of Sangha is the practice of understanding and compassion. We are determined not to use the Buddhist community for personal power or profit, or transform our community into a political instrument. As members of a spiritual community, we should nonetheless take a clear stand against oppression and injustice. We should strive to change the situation without taking sides in a conflict. We are committed to learning to look with the eyes of interbeing and to see ourselves and others as cells in one Sangha body. As a true cell in the Sangha body, generating mindfulness, concentration, and insight to nourish ourselves and the whole community, each of us is at the same time a cell in a Buddha body. We will actively build brotherhood and sisterhood, flow as a river, and practice to develop the 3 real powers, understanding, love, and cutting through afflictions to realize collective awakening. So just to fill in the context for those who are just coming today, this 10th mindfulness training of the 14 is what we been studying throughout the many weeks of learning about the order of interbeing. And these trainings, these precepts, are for many practitioners who want to take another step to practicing the Bodhisattva precepts. And Bodhisattva precepts are being able to help one another to walk on the path of awakening. All of us right here are Bodhisattvas. Some of us may be full-time Bodhisattvas, but some of us are maybe part-time.
So when we think of a bodhisattva or a Buddha, think of a person that is walking on the path of awakening, path of liberation. We're all Buddhas, bodhisattvas in this hall right now. We all have the potential, the capacity to teach others, to learn from others, and through the qualities of understanding, through the qualities of love. Isn't that what the Buddha or a bodhisattva is like? The Buddha and the bodhisattva is not just a statue that you pay respect to, but is the Buddha, the statues that helps us to remind ourselves the qualities that we have as well. We can think of Avalokiteshvara, the statue on my right-hand side. She embodies the quality of deep listening, of loving kindness, compassion. So when you have a chance to read about each Buddha or Bodhisattva, look into the qualities of what they practice. And aren't those qualities that we have the capacity to do in our daily lives? We have the capacity to love, we have the capacity to understand, the capacity to persevere, to overcome many struggles, many sufferings. Those are qualities that we all have, but we don't practice every single day. But sometimes in moments when our friends, our families, or sometimes society needs us to step in, we are there. We are part-time Buddha. We are part-time Bodhisattva. And many of us, many occupations, for those who are doctors, who are nurses, people, they are full-time Buddhas, Bodhisattvas, because they dedicate their time, their energy to caring their patients, to caring many sick people. Psychologists, therapists, even your parents are Buddhas and Bodhisattvas as well. So when we think of the term the Buddha, the Bodhisattva, sometimes our thoughts are always going straight to the statue, to paying respect to a higher being that we respect and honor. That's true. But when we do that, when we bow down to that Buddha, you're also bowing down to yourself, learning to be humble, learning to respect and cherish those qualities that you have. When we read this mindfulness training, we know that the purpose of the Sangha is not just by, we're not using this as a political party, but the spiritual community of a Sangha is to work towards the aim of nourishing our practice. When you come together this morning, when you are chanting together, when you're meditating together, some of us can feel that collective energy already. Maybe some of you who've been to concerts, some events, you can feel the collective energy all together when the singer is singing the favorite song that you know the lyrics of. Everyone sings together. You feel that collective energy right there. Same in the practice. Whether you go to a church, to a temple, we see a whole group of practitioners practicing together. You feel the collective energy, and you feel that you also want to contribute to the energy. Because sometimes when you are just practicing by yourself, it is very hard to cultivate that diligence, to cultivate that energy of practice. So it's always easier to work as a team, to practice as a group, to practice as a community. You can imagine when you're going for a workout. Some of us a few of us work out by ourselves, and we have that perseverance, we have that diligence. But many of us, we need a buddy, a partner to work out with us so that we can see the motivation. We can see that as we're working out, we are motivating them to work out as well. And you see they're doing the same for you. So you feel that motivation, that inspiration from them, the same as the Sangha, a community. And the Sangha consists of what? It consists of living in harmony. And what is that harmony? From the Buddha, what he taught. There are 6 harmonies of how we can live together, not just in the temple, but as well in society, in our rooms, in our families, in our groups.
And what are those 6 harmonies? There's the harmony of living in a community, body, living in the same space and area, harmony of speech, harmony of collective thoughts, harmony of our views, our perceptions, harmony of the collective practice, and harmony of sharing the benefits, achievements for each other. And what is the first harmony? The harmony of practice of living together, harmony of living in a community body. We live in the same environment. We share this space that is presented right here. We can use this example. In this meditation hall, if any of you have attended any of the big festivals, the big events, like the New Year's or last week's Lei Vu Lang, with their Parents' Day celebration, you can feel that everyone is so crowded, very cramped, very hot, and very stuffy. But if we, as a practitioner, we know that we're coming to this meditation hall, we know that it may become very crowded, very cramped, but we learn to be open-minded, to be aware that we can learn to open our heart, our mind, to share this little bit cramped space. Even you may have maybe a few inches of you moving back and forth, that is already enough. And maybe you can deal with the heat, the stuffiness. And maybe if some of us who are unable to stay in the hall, then we can always leave the hall and stand in the back. So learning to live within the environment based on the conditions that we're given. In a retreat, if you have attended any mindfulness retreat, here at the monastery at Westlock Meditation Center, and many retreatants sign up, we usually group them into staying in a room with 4 people, maybe 5, 6, or even more. And in that room, you're sharing that common space amongst each other. You're using the washroom that's connected to the other room. You're using the sink that's being shared by everyone else. The only personal space that you have is your mattress, your bed, that when you go to sleep at night. Everything else is being shared amongst you. So we cannot come into the room and claim 2 of the beds for ourselves. We have to learn how to practice based on the environment that we're given in, to learn to live in harmony, to live in such a way that we learn to be open, to be able to share the space that's presented to us. And we often know that there's a saying that sharing is caring. So learn how to live in the community body. Learn to live in the space that you're given in. The second is the harmony of speech. Learning to speak in such a way that is with words that are very gentle, respectful, and by speaking in such a way that we are not causing conflicts or disputes. We speak in such a way that we bring joy to one another. We bring confidence, hope, encouragement, motivation, inspiration to each other. And speech is one of the 3 karmas in Buddhism that we are easy to develop. The words that you may say to someone has the capacity to hurt or heal others. When you're living in a community, we're living in a sangha, we learn how to refrain from speaking ill words that may cause division, or that may cause discord, or may cause arguments, disputes. Those are some things that we need to be more mindful of, being aware of what we're speaking, what words that we will use to that person. If someone who is angry, you don't add oil to that fire, but you speak it in such a way that you allow that friend or yourself to maybe refrain from talking, or to speak in such a way that, my dear friend, let's talk another time. I can see you that you're very angry. And if I talk any more than that to you, then I don't know what the result will be. And I'm sure that many of us, we have had that experience before. We've added that oil to that fire. And sometimes when that fire is blazing, it cannot be stopped. We can see the example in the environment that we live in.
The news that we hear from day to day. Many forest fires being burned. The fire cannot be controlled. So much effort has been put in to extinguish the fires. If we do not know how to control our anger, our emotions, then we are just like that fire, burning through many forests, destroying many of our relationships, our friendships. And we cannot reconcile that again. So being aware of what our speech, the words that we use in those words, your speech, in such a way that creates that harmony. The third harmony is the harmony of thoughts. We train ourselves to be open-minded. We learn to let go of the stubbornness, letting go of our ideas, what we think should be like this or like that. And I'm sure that many of us, we have been in that situation before. An example is that in the kitchen, when you come to a practice center where you volunteer your time to work in the kitchen, you have to prepare yourself in such a way that you wear your body armor, you wear amount of armor to protect yourself in the kitchen. Sometimes that when we volunteer our time to work in the kitchen, we're told to chop up some vegetables, and they don't show us how to chop up the vegetables, but we chop in such a way that we know what we've learned. And sometimes whoever is the head chef, they see us chopping the vegetables not in the correct way that they want, and they remind us, or maybe they perhaps yell at us or scold at us that you should chop in this way. In that moment, both of you have an idea of how to chop the vegetables, but sometimes we have to let go of our stubbornness and just follow the lead, whoever is in charge in that kitchen. Learn to be open-minded. And if that happens, you can always approach with love and kindness. See it as something that you're learning something new every single day. Don't think that you know everything already. That's very hard to approach life like that. Approach life in such a way that you're learning something new every single day. If you never had the chance to wash dishes, then a friend of yours will show you how to wash that dishes. You learn how to soap, learn how to rinse. All those things you can approach with a beginner's mind. Learn to be open-minded. And perhaps we can also, in that moment, we practice love and kindness. We practice our patience with them. The fourth harmony, is the harmony of perceptions, our viewpoints. And this appears when we resolve our different opinions in a group setting to reach a common goal. Like, for example, usually after a big retreat at the monastery, we usually have a big group meeting, seeing how did the retreat came about. What were some improvements, what are some adjustments that we need to make. And everyone in that meeting has their idea of what they want to share, how the retreat can be improved. Some may say that the retreat should be improved by having less chanting, but more meditation. One person would share that many practitioners should be eating 1 meal a day, not 3 meals a day. Less strain, less work for the cooking team. You can think of many examples like that, but all of them are contributing to that meaning. Whatever viewpoints that we share, our opinions that we want to share in that group, in that family, in that sangha, is being respected and being welcomed by all of you. So when we share in such a way that we're not taking up too much time, or we're not causing conflicts, tensions amongst our members. That we keep in mind that we are there to share our viewpoints, to share that we want to improve something. We want to make an adjustment, see what we can change. All those things are what we need to keep in mind. Harmony of our perceptions, harmony of our viewpoints.
The fifth harmony is the harmony of practicing. What is this? The harmony of practicing. We can think of practicing the precepts, the trainings, the rules, the moralities that has been given to us. In society, when you're coming for work, you follow the company's policy, you follow the company rules. If you do not follow the company rules, then you will disturb the harmony of that company. Or you may disturb the harmony of your employees, your fellow workers, your friends. Everything that we see today, we live in such a way that we are following the guidelines of society, of the teachings. If many of us who are practitioners who have taken the 5 mindfulness trainings, then we know these are the guidelines for us to learn not to kill, to learn not to steal, learn not to have sexual misconduct, learn not to lie, and learning how to not consume too much toxins, such as alcohol, drugs, or many things around us that entices our 5 senses. Those are the guidelines that we are been introduced, that we've been taught in our life. If we learn how to live in such a way to maintain and uphold these guidelines, these trainings, these rules, then I'm sure that everyone, wherever you are, in the workplace, in the family, in the temple, you are living in harmony as well. And finally, the 6th harmony is the harmony of sharing the benefits, sharing the achievements that you attained. If in your family you have many belongings, and in those belongings we can think of as food. We have many boxes of cookies presented in front of us on the table. And in your family, there are 4 people. That may be your brother, your sister, your mom and dad. And if you think that all those boxes of cookies are just for you, then you are not practicing harmony of sharing. When we see many boxes of cookies like that, we should, in our mind, if we're about to eat that box of cookies, it wouldn't hurt to share those box of cookies to our parents, to our brother and sister. Ask them if they want some, rather than for you to take everything all for yourself, or you hoard all the belongings for yourself. We have the tendency to practice a lot of our greed, to practice selfishness. But in order to practice harmony, we learn to share our belongings, or to share what has been given to us. If in that room you've been given a 2-liter water bottle, then you should think that you should share this 2-liter water bottle to all your 4 roommates by gaining cups, distributing in such a way that you have enough supplies. In the temple as well, all the monastics here, we share our belongings. Whenever someone who is offering a bag of rice to the temple, that bag of rice is not being given to me. I can't believe I would have to finish this whole bag of rice for myself. That bag of rice, I can share it amongst many of my brothers, my sisters, my fellow practitioners in this temple. That bag of rice, even though the person who's given it to me said it's been given to me specifically, but in my mind, in my practice, that bag of rice does not belong to me, but it belongs to the community, to many of us right here. So those are the 6 harmonies that the Buddha had shared. When we live in a Sangha, we should always practice these 6 harmonies. The harmony of living in the environment, harmony of speech, harmony of the thoughts, harmony of our views, perceptions, harmony of practicing the precepts, the trainings, and harmony of sharing the benefits and achievements. When we learn to live and work in the Sangha, we have to learn not to be a drop of water, but learn how to flow as a river. You should not do things solely just by yourself, but always encourage others to help you, to let them give a hand to help you in whatever work
whatever project you're in. Because having that helps them to know that they're contributing to the community, to the project, to the work that everyone is partaking. We can also see in the Sangha is the continuation of the Buddha. The Buddha never asked or never appointed someone who will be his next continuation. But he believed the continuation of him will be in the Sangha, in the community. Because he believed that each and every one of us, we are a Buddha to be. We are a Bodhisattva to be. We are someone who has the capacity to love, to understand others, to help others, to help them to achieve on the path of liberation. And there's a quote from a Zen master. He said that when a tiger leaves the mountain and goes to the lowlands, it will be caught by humans and be killed. When practitioners who leave their Sangha, they will abandon their practice after a few months.